từ từ. Rồi. Lại đi. Rồi.
ยังบุ้งลืมไปดูเถียบลูกลืมปลาดับกำหนาถังมันไหนลูกลืมเบี้ยไปลูกไปดูเถียบเป็นยังตัวนึงไปปลาต่อให้Cái sơn vào hả? Cô đâu? Hai quả nè, một số gì đấy cho ba hai quả. Ba câu nữa. Quả gì nữa nhỉ? Quả gì quả lý? Có ngắn không? Mang đến cái này rồi có kem trở lại đây cái ní ký quả trở lại đây thì tác phân đây bên trong quả này quay mặt lại ngồi cái này là sao nó nhìn cái tiền đấy ngồi sang đấy à đủ đấy là cái hai chị em đi Bí gì này? bán đấy cho cuối cùng cũng gì cả kia một mình ăn than cho mình cũng lơ tiền mà khách hồi cầu cái này sao đâu cái quả không phải cho đấy bán hàng không phải bà kia đừng có lấy quả của tôi nhá, bà để lại. Tiêu bà chọn quả này chơi. Chắc là bà cầm bà bê lên đi. Quả này của cháu ấy. Cứ phải sơn, biết cũng sơn mà cái này cũng sơn này nào. Xoài nó cũng sơn. Nó lề thế nó mới lên hình nó mới đẹp lắm cô. Người ta bảo giả tạo. Này đi gom có bán được không đi về. Đây bán hàng cân hộ ao. Tôi lại có dầu không? Chị à? Đẹp thế.
đẹp nhất rồi đó. Bán hết cho bà. Tao lấy về tao lấy hạt. Lấy hạt về làm. Ô, bao nhiêu cân? Hết rồi cô. Ui rồi. Hết rồi, hết rồi. Về nấu chè. Nấu chè. Nấu chè là loại màu đỏ này đây. Thôi mà tìm đi ô là khó phê đó. Đi dài nhiều chứ còn đi tròn này. Bán cái gì nào? Hết rồi. Đi tròn lên.
Ôi, đủ nhanh. Rồi. Ôi, được.
Thôi hai cái khác đi. Ừ. Từ từ còn bắt nét. Kìa. Rồi. Đây này, bên đây nữa, bằng đây nữa, bằng kia, bằng kia của nó bằng cái to này đã liên hoa này. Nhiều giống lắm kìa. Từ từ nhá. Rồi, ok rồi. Bây giờ là rồi. Có béo không? Mấy đồng đấy. 5 đồng. Này, kia rồi. Kia đéo rồi em làm mấy củ cho em mà đang thế. Bê mồm như kìa. Ôi, xong rồi. Nào, cô lấy cân. Ba thêm một tí. Nhiều mà, không nhiều quá chị. Đây. Trời. Đây là đâu? Có được 3 cân họ dặn lòng cả đốt à? Không có nhiều đâu. Ngon thì chợ ấy em chẳng ơi, chẳng thiết tha gì. Hết rồi, hết rồi. Em cân Thành ơi, chị em cân trước tí nhé. Em đi về thì Qua cái bình tĩnh nào có phải là này này không này. à? Chỗ này 13.000 ạ. Chỗ cô đặt lên đây. Đâu có người lấy hôm nay chọn đi. Quá rồi. Chạy nhau hết luôn. Khắc bỏ thôi chắc. Chị 10.000. Chạy nhau hết.
Tôi sao lấy của đấy à? Cho bà mượn. Quẹo ấy, thích à? Lo hàng cho bà cân. Bao tiền? 5.000 cô. Cho nhau hết củ ra cơ à? Rẻ đấy. Mày lấy cái sừng ra không? Cái đấy không được, thế nhưng mà về phải cắt ra, ăn ngay thì cắt. Vào ăn thì Lấy hết đúng không? Chúng nó 1,3 tự nhiên thì lại mình đang như thế mình lại đi đâu xong bắt đầu bây giờ về mới lấy. Lấy em lấy. đu đủ ta 9 cây ngọt, đu đủ tím ruột ngọt ngon lắm nhưng mà không biết có ai ăn mua. Không biết bọn quay với Tiếu là nó có ăn hộ không nhỉ? Ai quả đu đủ. Lấy là cái gì cho con lên đâu mà. Nó cho đâu có nên đâu, già hết. Con lên đâu mà bắt được cái Lấy cái quả nó đẹp đẹp mới được. không phải là đẹp hay không mà còn ngọt khó. Nếu mà đông người thì cân nè. Sao cái chỗ này đẹp thế chị à? Chị nhặt ở trong người còn là vậy. Bao đổ cho bà cháu đi. Nó mấy quả đó nhưng mà nếu xin đâu nó thế luôn. Thế thôi vừa. Không bán cho lại đi. Ba hộ cháu tí. Bà mấy quả nốt rồi. Mai thì kia nữa mà. Này nó lại một canh một càng Này bà bán để. à thôi rồi. Chủ đây là linh tinh này. Vâng. Đi đâu mà bây giờ mới thấy ra? Em thấy uống đông quá này này. Bây giờ mới đi được cái này. Cái này bà với ăn thôi, tôi cho bà cái này. Đấy cứ cho hết vào đây. Đây để tàn nó cổ không hiểu. Thôi cái củ kia để Tết bán thôi và cho quay nhờ thôi chứ bà không bán cau. Nhưng mà bán cũng được, nhưng mà dằm đi. Dằm xuống nhá. Dằm xuống bà còn lấy buồn thích lắm. Nhưng mà muốn để Tết thì đấy. Cau buồn nó sai đẹp như cau Hà Nội luôn. Tao bẻ những cây quả lác đác ra đi chợ ra bán dầu. Đấy dầu cau của tao lác đác ra đi bán đấy. Thì có mấy buồng nhưng quả nó hơi nhỏ tí thì hay là để gần Tết. Để gần Tết. Hai quả đủ 9 cây lấy về cho con ăn này. Tàn sẽ không đẹp.